Huyền Huyền không sợ, có ông ở đây rồi. Lúc này, chỉ thấy một ông lão tóc hoa râm đã bị rơi xuống sông. Theo thời gian trôi qua, ông lão bị dòng nước đẩy thẳng ra giữa dòng. Mau cứu người với. Không còn cách nào đâu, đã bị nước cuốn trôi xa thế kia rồi. Huyền Huyền cứ ở trên bờ nhé, ông nội một lát nữa sẽ quay lại. Nói xong, Tô lão gia tử nhìn sang anh bảo vệ. Mau báo cảnh sát đi. Sau đó, ông nội liền nhảy xuống dòng sông lạnh giá. Mọi người xung quanh đều vô cùng kinh ngạc. Ông không muốn sống nữa sao? Thế nhưng ông nội đã bơi ra rất xa rồi. Anh bảo vệ vốn định nhảy xuống cùng cứu người, nhưng ngặt nổi vẫn còn một đứa trẻ ở trên bờ. Anh bảo vệ sợ Tô Huyền Huyền lát nữa sẽ khóc nhè, không kìm được mà an ủi tiểu thư Huyền Huyền. Lão gia tử sẽ bình an trở về thôi. Huyền Huyền biết mà, một lát nữa ông sẽ về thôi. Ông nội của cháu thật giỏi. Rất nhanh sau đó, ông nội đã cứu được ông lão đang chuẩn bị bơi vào bờ. Đột nhiên, đôi mày của Tô Huyền Huyền nhíu chặt lại. Giữa mày hiện lên một vệt đỏ rực. Có chuyện gì vậy? Chỉ thấy mặt sông vừa rồi còn yên bình, dòng nước đột nhiên cuộn xoáy dữ dội. Tốc độ của ông nội rõ ràng đã chậm lại rất nhiều. Giữa đường còn bị sặc mấy ngụm nước. Huyền Huyền thấy tình hình không ổn, thừa lúc anh bảo vệ không chú ý, lén chạy lên chỗ cao trên bờ đê. Chỉ thấy cả dòng sông tràn ngập âm khí, thậm chí còn có một tia sát khí thoát ẩn thoát hiện. Rõ ràng lúc này vẫn còn tốt mà. Huyền Huyền nhíu đôi mày nhỏ, nghĩ mãi không ra. Đôi tay nhanh chóng bắt một thủ quyết. Hách hách dương dương, nhật xuất đông phương. Ta phụng bùa này, xua đuổi điểm xấu. Giáng phục yêu quái, hóa thành cát tường. Khẩu quyết vừa dứt, dòng nước vốn đang chảy xiết bỗng chốc bình lặng trở lại. Thế nhưng không lâu sau, dòng nước lại bắt đầu cuộn xoáy. Huyền Huyền nhìn ngón tay của mình, thở dài một hơi, nhắm mắt dùng miệng cắn rách đầu ngón tay. Sau đó nước mắt lưng tròng, nhanh chóng vẽ thêm một đạo phù giữa không trung. Gió nổi nước lên, theo ta hóa giải. Mặt sông vốn đang cuồn cuộn bỗng chốc lặng tờ. Những luồng khí bao quanh mặt sông, sát khí cũng tan biến ngay tức khắc. Lão gia tử lập tức cảm thấy tinh thần nhẹ nhõm hơn nhiều, ngay cả sức lực cũng khôi phục được vài phần. Chẳng mấy chốc, lão gia tử đã đưa ông lão bị rơi xuống nước lên bờ. Vừa nãy dọa chết người ta rồi, sao nước sông lại chảy xiết đến thế chứ? May mà đã cứu được người lên. Tô Huyền Huyền từ trên đây chạy xuống, thấy Tô lão gia tử ướt sũng như chuột lột. Cô bé liền òa lên một tiếng. Ông ơi, cháu gái giang tay đòi bế. Nhưng lão gia tử hiện giờ toàn thân ướt sũng. Huyền Huyền, trên người ông giờ ướt hết rồi. Cháu cứ đứng đó đi. Lão gia tử cũng biết mình hành động vừa rồi có hơi sốc nổi, vội vàng nhận lỗi với cháu gái. Huyền Huyền, ông xin lỗi, là lỗi của ông. Đừng giận ông nữa có được không? Huyền Huyền hừ một tiếng, nhưng nhận thấy ông nội đang run cầm cập. Huyền Huyền vẫn không kìm lòng được, tiến lên vài bước. Bàn tay nhỏ bé ấm áp nắm lấy bàn tay lớn của lão gia tử. Huyền Huyền sưởi ấm cho ông. Ông ơi, ông còn thấy lạnh không? Lão gia tử vốn đang lạnh đến run người, lúc này lại nhờ câu nói của Huyền Huyền mà cảm thấy một luồng ấm áp. Vừa nãy, ông lão rơi xuống nước bị hôn mê đã được đưa tới bệnh viện. Còn Huyền Huyền, ông nội cùng anh bảo vệ cũng lái xe trở về nhà. Lão gia tử về đến biệt thự, vừa lúc thấy con trai và cháu trai đang ngồi ở phòng khách. Ông chưa kịp giải thích nhiều mà đi thẳng lên lầu thay quần áo trước. Tô Tế Châu thấy lão gia tử ướt sũng từ đầu đến chân, gương mặt hiện rõ vẻ lo lắng. Huyền Huyền, hôm nay con đi đâu với ông nội thế? Đi câu cá à? Có nhiều cá lớn lắm ạ. Không lẽ ông nội con vì muốn bắt cá mà rơi xuống nước sao? Không phải đâu ạ. Ông nội thấy người khác rơi xuống nước nên đã nhảy cái tõm xuống luôn. Sư phụ nói thấy việc nghĩa hăng hái làm là anh hùng. Mặc dù hôm nay nếu không nhờ nó, ông nội suýt chút nữa đã không bơi lên được rồi. Huyền Huyền lúc này mới muộn màng cảm thấy sợ, không kìm được mà vỗ vỗ vào lồng ngực nhỏ của mình. Huyền Huyền, con làm sao vậy? Ông ơi, Huyền Huyền sợ mình vô dụng. Con không muốn ba gặp chuyện, không muốn ông gặp chuyện, cũng không muốn các anh gặp bất trắc. Đều tại Huyền Huyền vô dụng. Ba người đàn ông nhà họ Tô khựng lại, rõ ràng nghe ra ẩn ý trong lời của cô bé. Huyền Huyền, tại sao con lại không muốn ông, ba và các anh gặp chuyện? Trong nhà toàn là sương đen và âm khí, nhưng Huyền Huyền không biết phải làm sao. Huyền Huyền có lỗi với sư phụ, có lỗi với sư môn. Nói xong, Huyền Huyền òa lên khóc nức nở. Hôm nay ông nội cứu người vốn dĩ đang yên lành, không ngờ trong sông đột nhiên xuất hiện rất nhiều sát khí và âm khí. Lão gia tử biến sắc. Ông không nhìn thấy sương đen hay âm khí mà cháu gái nói. Những lúc cứu người hôm nay, ông quả thực cảm nhận được dòng nước xiết hơn nhiều, thậm chí còn có thể cảm thấy rõ ràng có thứ gì đó đang kéo mình xuống nước. Vậy nên là Huyền Huyền đã cứu ông đúng không? Huyền Huyền vô dụng, chỉ có thể tạm thời hóa giải nguy hiểm thôi. Huyền Huyền còn nhỏ, đợi Huyền Huyền lớn lên rồi, có lẽ sẽ giải quyết được chuyện trong nhà. Lão gia tử và ba cũng vô cùng đồng tình. Đúng vậy,
Là bởi vì Uyển Uyển của chúng ta còn quá nhỏ. Đợi sau khi lớn lên Uyển Uyển sẽ còn lợi hại hơn nữa. Uyển Uyển nhất định sẽ bảo vệ mọi người. Ngay tối hôm đó, Uyển Uyển liền vẽ trực tiếp mấy chục tấm bùa bình an, tặng cho lão gia tử. Thậm chí mấy người anh ở bên ngoài cũng không thiếu phần ai. Trong một đạo quán cũ nát ở ngoại ông, hai người đàn ông đứng ở trung tâm pháp đàn, miệng lẩm bẩm đọc thần chú. Bỗng nhiên lư hương trước mặt nổ tung. Một người đàn ông trung niên trong đó lập tức bị hất văng xa mấy mét, ngã vật xuống đất, miệng nôn ra máu. Sư phụ, lần này là sao à? Đáng hận, sao có thể chứ? Chẳng phải nhà họ Tô đã đến đường cùng rồi sao? Nhà họ Tô cũng có chút bản lĩnh đấy. Thậm chí còn tìm được một đạo sĩ có đạo hạnh không tồi. Nhưng mà như vậy thì đã sao? Trong vòng 1 năm, không một ai trong nhà họ Tô có thể sống sót đâu. Sáng sớm hôm sau Uyển Uyển đã dậy rất sớm. Sau khi vệ sinh xong lại trèo lên giường nghịch điện thoại một lúc. Uyển Uyển à? Anh cả, anh đi được rồi sao? Đúng vậy, sáng nay sau khi thức dậy, liền phát hiện đôi chân vậy mà đã có thể cử động rồi. Tất cả đều nhờ vào Uyển Uyển đấy, ha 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 ha. Tin tức Tô Khải Hoài có thể đi lại được đã được báo cho hai vị trưởng bối ngay trong ngày hôm đó. Tô Tế Châu lập tức sắp xếp bác sĩ đến kiểm tra. Ba ơi, anh cả đi được rồi. Sau này có phải có thể dắt Uyển Uyển đi dạo được rồi không à? Đợi anh cả con khỏi hẳn, ba sẽ bảo nó cõng con chạy luôn. Tuyệt quá, anh cả được không à? Tất nhiên là được rồi. Sau này anh cả sẽ đưa Uyển Uyển đi chơi. Hi hi, anh cả là tốt nhất. Uyển Uyển thích anh cả nhất. Ha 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 ha. Ăn cơm xong, Uyển Uyển liền thu dọn ba lô của mình. Người cha già nhét không ít đồ ăn vặt vào ba lô của Uyển Uyển. Ba, làm gì có đứa trẻ nào ăn nhiều đồ ăn vặt như vậy chứ? Uyển Uyển ăn không có nhiều mà. Hơn nữa con còn muốn mang cho anh Tiểu Trì một ít nữa. Ở trường nếu ăn không no thì cứ bảo Tiểu Trì đưa con sang trường tiểu học bên cạnh mua đồ mà ăn. Uyển Uyển được ông nội và ba mỗi người nắm một tay. Cả quãng đường vui đến phát điên. Ba ơi, tối nay Uyển Uyển có thể ăn gà rán không? Ba sẽ bảo nhà bếp làm. Vậy con còn muốn ăn bánh kem nữa. Chiều nay lúc ba đến đón sẽ mang cho Uyển Uyển nhé. Cô bé lập tức hài lòng. Khi đến cổng trường mẫu giáo, hai vị phụ huynh lớn lại nảy sinh tâm lý lo âu khi phải xa cách. Uyển Uyển à, hay là chúng ta đừng đi học mẫu giáo nữa, ở nhà bồi ông nội đi câu. Đánh cờ thì thấy thế nào? Hay là đi làm ở công ty cùng ba nhé. Các anh chị ở công ty đều rất nhớ Uyển Uyển của chúng ta đấy. Người cha già và ông nội mỗi người một câu, khiến Uyển Uyển cảm thấy thật bất lực. Uyển Uyển đi học là việc mà lứa tuổi của Uyển Uyển nên làm. Cũng giống như ba mỗi ngày đều phải đi làm, ông nội mỗi ngày đều phải đi câu cá, đánh cờ vậy. Yên tâm đi à Uyển Uyển, sẽ sớm tan học thôi. Mọi người mau đi đi. Nói xong, cô bé tự mình đi đến cổng lớn của trường mẫu giáo. Cô giáo Mẫn Mẫn, hôm nay Cố Phương Trì có đến lớp không à? Mê mơ, hai bạn nhỏ các con có phải đã hẹn trước không mà lại cùng nhau đến lớp thế này? Uyển Uyển vừa nghe thấy thì vui mừng khôn xiết. Vừa bước vào lớp, cô bé đã nhìn thấy Cố Phương Trì đang ở bên cạnh bàn. Uyển Uyển giống như một quả pháo nhỏ, vui vẻ lao vút tới, ôm chầm lấy Cố Phương Trì. Kết quả là không đứng vững, cả hai đứa trẻ cùng ngã nhào xuống đất. Cô giáo vội vàng tiến tới xem xét tình hình. May mà cả hai đứa trẻ đều không sao. Uyển Uyển, con qua đây. Có chuyện gì thế ạ? Cô giáo Mẫn Mẫn. Uyển Uyển, con có biết hành động vừa rồi của mình rất nguy hiểm không? Sau này không được chạy nhảy lung tung như vậy nữa, biết chưa? Uyển Uyển không có mà. Con chỉ muốn ôm anh Tiểu Trì một cái thôi. Vậy lúc này anh Tiểu Trì có phải vì con mà ngã không? Có phải là do sức của con lớn quá không? Vậy sau này con sẽ ôm anh Tiểu Trì nhẹ nhàng thôi nhé. Không sao đâu Uyển Uyển, anh ngã không đau đâu. Sau khi Uyển Uyển nhận ra lỗi sai, cô giáo Mẫn Mẫn cũng không tiếp tục giáo huấn nữa. Anh Tiểu Trì, em mang xô đến cô đến la cho anh này, anh có ăn không à? Cố Phương Trì nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn của Uyển Uyển, lời từ chối nghẹn lại nơi cổ họng, chẳng thể nào thốt ra được. Anh ăn mà Uyển Uyển, để em đút cho anh Tiểu Trì nhé. Uyển Uyển vội vàng bóc vỏ bao bì, viên xô đến cô đến la đen nhánh. Giây tiếp theo đã chạm khẽ vào môi Cố Phương Trì. Cậu vốn không thích ăn đồ quá ngọt, nhưng thấy cô bé có vẻ rất thích ăn, nên vẫn cố gắng nuốt viên xô đến cô đến la xuống. Ngon không à? Đây là món ăn vặt Uyển Uyển thích nhất đó. Anh đã thích ăn như vậy, thế em đút cho anh thêm một cái nữa nhé. Cuối cùng, trước sự nhiệt tình của Tô Uyển Uyển, Cố Phương Trì đã ăn liên tiếp 3 miếng xô đến cô đến la. Uyển Uyển, cậu cũng cho tớ một cái được không? Uyển Uyển gật gật đầu, đôi mắt tiểu béo lập tức sáng rực lên, há miệng ra sẵn sàng chờ được đút. Cố Phương Trì ở bên cạnh cau mày. Đưa cho tớ rồi, sao cậu không đút cho tớ?
Hammer, cậu đã là trẻ lớn rồi. Tại sao tớ phải đút cho cậu chứ? Tiểu béo đầy vẻ uất ức. Không kìm được nhìn Cố Phương Trì một cái. Rõ ràng Cố Phương Trì mới là đứa trẻ lớn nhất lớp mình mà. Thế nhưng khi thấy Cố Phương Trì đang nhìn chằm chằm vào mình bằng đôi mắt sắc lẹm, tiểu béo thấy lạnh cả sống lưng. Giây tiếp theo liền bật khóc nức nở. Rắn da sần ăn thịt trẻ con rồi. Cô ơi, Cố Phương Trì dọa con. Bạn ấy dọa con thế nào? Bạn ấy dùng mắt dọa con. Vậy tại sao Cố Phương Trì lại lườm con? Tiểu béo lập tức im bặt. Lúc này Uyển Uyển lại ở bên cạnh mách lẻo. Thưa cô Mẫn Mẫn, tiểu béo bảo anh Tiểu Trì là rắn da sần. Con từng xem Tiểu Lý Ngư Lịch Hiểm Ký. Rắn da sần xấu xí lắm, anh Tiểu Trì đẹp trai thế này. Tiểu béo cậu ấy nói dối. Cô chẳng lẽ chưa từng dạy các con là không được đặt biệt danh cho người khác sao? Mê mơn, vậy con nên làm gì nào? Cố Phương Trì, xin lỗi cậu. Tớ không cố ý nói cậu như vậy đâu. Không sao đâu, mâu thuẫn nhỏ này nhanh chóng được hóa giải. Tiểu béo nhận được 3 thanh xô đến cô đến la, cũng không còn so đo nữa. Uyển Uyển mừng cho Cố Phương Trì hơn cả chuyện của mình. Đến buổi trưa, Uyển Uyển nhìn bữa trưa vẫn chưa động một miếng của Cố Phương Trì, không nhịn được mà hỏi anh Tiểu Trì. Anh không đói sao? Anh không đói, còn em thì sao? Em đã ăn hết 5 bát cơm rồi đấy thôi. Anh còn thấy, lúc gì bảo mẫu xới cơm cho em, còn ném cơm xuống thật chặt nữa. Cái bụng nhỏ này thế mà vẫn bằng phẳng nhỉ. Bây giờ Uyển Uyển cũng chưa đói đâu. Anh Tiểu Trì, anh còn ăn nữa không? Nếu anh không ăn thì để Uyển Uyển giúp anh giải quyết nhé. Đừng lãng phí mà. Cuối cùng, Cố Phương Trì vẫn không cưỡng lại được sự nũng nịu của bé con, trực tiếp đưa phần cơm chưa động một miếng nào của mình đến trước mặt Tô Uyển Uyển. Lớn chừng này rồi, sao ăn cơm mà dính đầy miệng thế này, hi hi hi. Uyển Uyển còn nhỏ mà, đợi sau khi lớn lên sẽ không như vậy nữa đâu. Chiều lúc tan học, Uyển Uyển vẫn còn có chút luyến tiếc Cố Phương Trì. Cố Phương Trì, ngày mai anh nhất định phải đến mẫu giáo nhé. Mê mâng, tiếp theo mấy ngày liền, Cố Phương Trì đều đến mẫu giáo. Ngày thứ 6 hôm ấy, Uyển Uyển được ba đón về sớm. Ba ơi, có phải chúng ta bây giờ đi tìm cha nuôi và mọi người không ạ? Mê mâng, tốt quá rồi. Lát nữa lại có thể gặp anh Tiểu Trì rồi, chẳng phải. Mới không gặp nhau có một lát thôi sao? Sao lại nhớ người ta thế? Con cũng không biết nữa. Vừa đến nhà họ Cố, mắt Tô Uyển Uyển đã nhìn khắp xung quanh. Không còn cách nào khác, cô bé hôm nay không chỉ đến để ăn bánh ngọt, mà còn để giải quyết rắc rối trên người cha nuôi. Ba ơi, ở đây không có vấn đề gì. Con vào trong xe một chút được không ạ? Tô Tế Châu nghe vậy vừa định nói, liền nhìn thấy Cố Đình Viên cùng mấy vị tổng giám đốc quen biết trong giới kinh doanh đi tới. Uyển Uyển, cha nuôi bé nào? Tô Uyển Uyển nhìn thấy âm khí dày đặc trên ấn đường của Cố Đình Viên, vậy tay xua chúng tan đi. Sau đó mới nghiêng đầu gọi một tiếng cha nuôi. Điều này khiến Cố Đình Viên vui mừng khôn xiết, ôm lấy Tô Uyển Uyển không nỡ buông tay. Uyển Uyển, con đi tìm anh Tiểu Trì chơi đi. Vâng ạ, cha nuôi. Anh Tiểu Trì ở đâu vậy ạ? Chắc là đang ở hậu viện chơi với mấy đứa trẻ trong nhà. Vừa nói vừa nhìn người hầu đang đi ngang qua. Cô dẫn Uyển Uyển đi tìm Tiểu Trì. Nhớ bảo Tiểu Trì trông chừng Uyển Uyển cho tốt, đừng để con bé bị lạc. Vừa tới hậu viện, Uyển Uyển đã nhìn thấy Cố Phương Trì. Chỉ thấy giữa hậu viện rộng rãi, có 3-4 đứa trẻ đang vây quanh Cố Phương Trì, giọng điệu vô cùng khó nghe. Có đứa nói vài câu thậm chí còn muốn động tay động chân. Cố Phương Trì, hôm nay mày nhất định phải xin lỗi Tiểu Yến. Đúng vậy, nếu không tao sẽ đi mách gì tao. Nói là mày bắt nạt Tiểu Yến. Mày thực sự nghĩ mình là đại thiếu gia nhà họ Cố sao? Một đứa của em mà cũng đòi làm thiếu gia nhà họ Cố à? Thật là nực cười. Tao thấy chủ Cố chỉ là thấy nó tội nghiệp thôi. Nếu tao mà có đứa con trai què như vậy, tao thà không cần còn hơn. Mẹ tao nói rồi, Cố Phương Trì chính là một ngôi sao chổi nhỏ. Vừa sinh ra mẹ đã mất rồi. Dạo trước, mẹ tao còn nghe nói ba nó suýt chút nữa là nhảy lầu rồi. Ông nội nó cũng bị rơi xuống sông nữa. Chúng ta nên tránh xa cái thứ xui xẻo này ra, nếu không lát nữa bị lấy vận xui thì sao? Mấy đứa trẻ đó lớn hơn Cố Phương Trì rất nhiều. Cố Phương Trì đi lại khó khăn. Tuy rằng bọn họ không chiếm được ưu thế gì, nhưng Cố Phương Trì lại bị bọn họ chặn đường từ phía, căn bản không thể đi được. Mà ở đằng xa, Tô Uyển Uyển lúc này nắm đấm đã cứng lại rồi. Con bé tìm được 2 cành cây khô trong bụi cỏ, rồi lao thẳng ra ngoài. Cố Phương Trì, mẹ tao nói, nếu là cậu ta thì đã chẳng muốn sống trên đời này nữa rồi. Cậu... Anh... Cậu là cái đồ gì thế hả? Ai cho phép cậu vào đây? Tôi là ai á? Tôi là mẹ cậu đây. Tao hành chu tức đến sắp nổ tung rồi. Nhưng nhìn cục bột nhỏ trước mặt hung dữ một cách đáng yêu, cậu ta lại không nỡ ra tay. Thế là liền lên tiếng dọa dẫm, tránh ra.
Tin hay không tôi đánh cả cậu và nó luôn một lượt. Đến lúc đó đừng có mà khóc lóc đi tìm mẹ đấy. Nếu các cậu không xin lỗi anh Tiểu Trì thì tôi sẽ đánh cho cậu phải gọi mẹ luôn. Tao Hành Chu từ nhỏ đã quen thói bá đạo. Ngay cả Cố Phương Trì cũng bị cậu ta tùy ý bắt nạt. Nào đã bao giờ gặp phải một đứa trẻ nói năng sắc bén thế này. Cậu ta suýt chút nữa thì bị lời của Tô Uyển Uyển làm cho tức phát khóc. Cậu rốt cuộc có phải là con gái không hả? Em vẫn còn là một em bé mà. Lần này Tào Hành Chu bị tức đến phát khóc thật. Uyển Uyển vẫn không chịu bỏ qua. Anh Cố Phương Trì bắt nạt cậu à? Nó bắt nạt Cố Yến. Anh Tiểu Trì, Cố Yến là ai vậy à? Là con của dì ghẻ anh, kém anh 1 tuổi. Anh không thích nó. Vậy anh có bắt nạt nó không? Không có, thấy chưa? Anh Tiểu Trì không hề bắt nạt nó. Nó nói sao? Tiểu Yến muốn bùa bình an, nó không cho thì thôi. Lại còn đẩy Tiểu Yến ngã xuống đất nữa. Tiểu Yến mới có 4 tuổi thôi. Nó làm anh mà còn bắt nạt em. Quả nhiên mẹ tôi nói đúng. Nó đúng là đứa có mẹ sinh mà không có mẹ dạy. Tô Uyển Uyển cau mày. Đây là lần đầu tiên cô bé cảm thấy mình giận dữ đến lúc thế. Gì mất? Anh Tiểu Trì vẫn còn nhỏ như vậy. Anh ấy thì có lỗi gì chứ? Mẹ cậu không tốt chút nào. Sao lại thích đi đổ oan cho người khác như vậy? Hơn nữa, đồ của chính anh Tiểu Trì. Muốn tặng người khác hay không phải được anh ấy đồng ý mới được. Cô Yến lấy quyền gì mà đi cướp? Dựa vào cái gì chứ? Đều là trẻ con cả. Tại sao anh Tiểu Trì nhất định phải nhường nhịn em trai mình? Còn nữa, các anh luôn miệng nói anh Tiểu Trì bắt nạt Cố Yến. Nhưng bây giờ các anh lại đang bắt nạt một đứa trẻ còn nhỏ hơn mình. Các anh làm như vậy là đúng sao? Những lời của Uyển Uyển khiến mấy đứa trẻ không nói nên lời. Tào Hành Chu muốn phản bác, nhưng lại không biết mở lời từ đâu. Cậu ta bỗng cảm thấy những lời mẹ nói với mình dường như không hoàn toàn đúng. Các anh nhớ cho kỹ đây. Cố Phương Trì là người mà Tô Uyển Uyển tôi bảo vệ. Sau này các anh còn dám bắt nạt anh ấy nữa, coi chừng gặp xui xẻo đó. Nói xong, Tô Uyển Uyển liền kéo Cố Phương Trì rời đi, để lại mấy đứa trẻ đang suy nghĩ mông lung. Anh Tiểu Trì, anh không sao chứ? Có bị thương ở đâu không à? Anh không sao, không bị thương. Cố Phương Trì chỉ nghĩ đến dáng vẻ Uyển Uyển bảo vệ mình lúc nãy, lòng bỗng mềm lại. Từ khi sinh ra đến giờ, xung quanh cậu luôn đầy dẫy sự ác ý. Ngoài cha mình ra, đây là người đầu tiên sẵn sàng đứng ra giúp đỡ cậu. Hi hi, anh Tiểu Trì không sao là tốt rồi. Sau này Uyển Uyển sẽ không để người khác bắt nạt anh đâu. Uyển Uyển, thật ra anh không tốt như em nghĩ đâu. Bởi vì vừa rồi nếu không nhờ Tô Uyển Uyển đột nhiên xuất hiện đứng trước mặt cậu, có lẽ giây tiếp theo Tào Hành Chu đã bị rớt ngay tại chỗ rồi. Anh Tiểu Trì là người tốt nhất mà Uyển Uyển từng thấy. Dù sao trên người anh cũng mang theo tử khí và vô số đức kim quang. Nếu như vậy mà còn không tính là người tốt, thì trên thế giới này chẳng còn ai là người tốt nữa. Cố Phương chỉ muốn nói lại thôi, cuối cùng vẫn giấu đi tâm tư riêng mà không giải thích. Đây là đâu vậy à? Đợt trước có hỏa hoạn, đèn ở đây bị cháy hỏng rồi. Trong nhà vẫn chưa thuê người đến sửa. Sao vậy anh Tiểu Trì? Bức tường này hình như có gì đó không ổn. Anh Tiểu Trì, bức tường này là mới xây à? Mê mâng, cách đây không lâu nhà cũ bị hỏa hoạn. Bức tường này đã bị thiêu rụi rồi, sau đó mới được xây lại. Phá nó đi thôi, sư phụ đã từng nói với em rồi. Kiến trúc nhà ở phải chú trọng đến an toàn, ánh sáng và thông gió. Bức tường này xây cao quá, nó sẽ che hết ánh sáng trong sân. Hơn nữa, tường quá cao thì độ ổn định cũng không tốt. Khi gặp gió to mưa lớn có thể tiềm ẩn nguy hiểm, lại còn làm cho trong nhà cảm thấy ngột ngạt. Anh Tiểu Trì, bố cục nhà anh đã bị thay đổi rồi. Uyển Uyển có muốn vào trong nhà xem không? Vâng ạ, em đến tìm anh Tiểu Trì chính là vì chuyện này. Mấy tên nhóc xấu tính vừa nãy làm gián đoạn. Uyển Uyển suýt chút nữa là quên mất rồi. Người lớn đi một lúc lâu mới đến đại sảnh. Lúc này Tô Tế Châu đã ứng phó xong. Khi thấy Tô Uyển Uyển ở bên cạnh, ông liền bước tới bế thốc cô bé lên, mà Cố Đình Viên ở phía sau lại chậm một bước. Tiểu Trì, lát nữa con dắt Uyển Uyển vào trong ăn bánh kem nhé. Uyển Uyển vừa nghe thấy được ăn bánh kem là quên luôn cả việc mình cần làm, định kéo Cố Phương Trì vào nhà chính. Đồ ham ăn, ai không biết còn tưởng nhà mình để con nhịn đói đấy. Nhà mình đâu có để Uyển Uyển nhịn đói đâu ạ. 3 ngày nào cũng cho Uyển Uyển ăn no căng bụng luôn. Là do Uyển Uyển ăn khỏe quá thôi. Uyển Uyển, sau này hay là con dọn đến nhà họ Cố ở đi. Cha nuôi ngày nào cũng chuẩn bị bánh kem cho con. Không được đâu ạ, tối mà con không về nhà, ông nội, ba và anh trai sẽ nhớ con đến mức không ngủ được mất. Ha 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 ha. Anh Châu à, con bé nhà anh đáng yêu quá. Hừ, có đáng yêu đến mấy cũng không phải là của nhà anh đâu. Nhà họ Cố có diện tích rất lớn, toàn bộ nơi này lớn nhỏ có hơn 100 căn phòng. Vừa bước vào cửa, Uyển Uyển đã phát hiện ra điều bất thường. Anh Tiểu Trì, mặt bằng nhà anh có gì đó không đúng.
Xét về tính hợp lý của bố cục, cửa chính nhà anh đối diện với ban công, cửa sổ đối diện với cửa sau. Như vậy gió sẽ thổi thẳng xuyên qua ngôi nhà, tạo thành luồng gió xuyên phòng. Mùa đông sẽ rất dễ bị cảm lạnh. Cố Phương Trì lại dẫn Tô Uyển Uyển đi xem thêm một lát. Uyển Uyển phát hiện ra môi trường ở nhiều nơi trong nhà ở nông thôn ít nhiều gì cũng có những điểm không hợp lý. Bậc thềm của nhà cũ hơi trơn. Trong nhà có phải từng có người già vô ý bị ngã hoặc là bị thương nhẹ không? Ngoài ba mình ra, ông nội vẫn luôn sống ở nhà cũ. Những năm qua sức khỏe vẫn không được tốt lắm. Dạo trước đi câu cá bên bờ sông bị rơi xuống nước, nên dạo này vẫn luôn ở nhà tĩnh dưỡng. Hành chi mình cứ thắc mắc tại sao trên người anh Tiểu Trì màu vàng kim và màu tím lại lúc yếu lúc mạnh. Hóa ra nguyên nhân là ở đây. Nếu không phải nhờ công đức, kim quang và tử khí bảo vệ nhà họ Cố, có lẽ bây giờ nhà họ Cố đã rối ren hết cả rồi. Chuyện bài trí trong nhà anh Tiểu Trì bị thay đổi chỉ là chuyện nhỏ. Quan trọng nhất chính là bây giờ nhà cô đã không thể tiếp tục ở lại nữa rồi. Cách bài trí này bị thay đổi cực kỳ khéo léo. Nếu không phải Uyển Uyển có nghiên cứu về bài trí, có lẽ cũng không phát hiện ra điều bất thường. Anh nhất định phải nói với cha nuôi, bảo cha chú ý hơn một chút. Có cách nào giải quyết không? Có chứ à, vậy làm sao mới sửa lại được môi trường này? Bây giờ có lẽ vẫn chưa được. Em phải về nhà chuẩn bị một chút. Phụ chú hôm nay đều không mang theo. Và lại nhà cũ lớn như vậy, mỗi phòng dán một tờ có lẽ vẫn không đủ. Xem ra phải ra con hẻm nhỏ lần trước mua thêm một ít rồi. Uyển Uyển đang mải suy nghĩ không chú ý, bị người ta đẩy một cái, ngã dầm một cái quỳ rạp xuống đất. Cố Phương Trì cũng không lường trước được tình huống bất ngờ này, trong lòng hoảng hốt vội vàng tiến lên đỡ Tô Uyển Uyển dậy. Tay Uyển Uyển bị chảy ra một chút, may mà không nghiêm trọng lắm. Cô Yến, cậu muốn chết hả? Cô Yến, cậu muốn chết hả? Anh. Con nhóc kia, tránh ra. Tao sẽ về mách mẹ, để mẹ tao dạy dỗ mày một trận. Thả tao ra, hừ. Uyển Uyển đứng ở phía sau quan sát, không hề ra tay ngăn cản anh ấy. Cô bé có thể cảm nhận được trên người cô Yến có một mùi tanh thoang thoảng, không giống như của con người mà giống như của động vật hơn. Lúc này dì Tào nghe thấy tiếng kêu như ếch của con trai mình, liền vội vàng lần theo tiếng động tìm đến. Con điên rồi sao? Cố Phương Trì, sao con dám làm thế? Rõ ràng là gì đã? Mẹ ơi, mẹ phải dạy dỗ bé đáng yêu này thật tốt vào. Chủ động giúp nó giảm cân, chủ động giúp nó thoát nước. Lời vừa dứt đã bị dì Tào tiếp lời ngay. Tiểu Trì, dì biết con không thích dì, nhưng con cũng không thể trút giận lên em trai mình như vậy chứ. Cố Đình Viên vừa đến đã thấy cảnh tượng này. Tiểu Trì, con đánh em à? Cố Đình Viên nhất thời không biết phải làm gì với đứa con trai này của mình, một ngụm khí nghẹn lại nơi cổ họng. Tiểu Trì, con nói cho bà biết, tại sao lại đánh em? Nó cần được dạy dỗ. Anh Tiểu Trì nói đúng lắm, nó chính là cần được dạy dỗ. Uyển Uyển, lại đây. Con không đâu. Người cha già há miệng, vừa không nỡ mắng, lại chẳng nỡ đánh. Lúc này ngay cả một câu nặng lời cũng không thốt ra được. Uyển Uyển, có thể nói cho bà biết tại sao con lại nói như vậy không? Uyển Uyển bĩu môi, để lộ lòng bàn tay bị chảy xước của mình. Uyển Uyển bị ngã rồi. Ngã khi nào thế? Lúc trước nó cướp bùa bình an con tặng cho anh Tiểu Trì. Anh Tiểu Trì không đưa, nó liền sai người đến bắt nạt anh Tiểu Trì. Nếu không phải Uyển Uyển nhìn thấy, thì anh Tiểu Trì đã bị bắt nạt rồi. Nếu mọi người không tin, có thể đi tìm người giúp việc đã đưa con đến hôm nay. Nhưng mà người đó thấy nhiều người bắt nạt anh Tiểu Trì như vậy, cũng chẳng thèm lại giúp anh ấy. Hừ, cô Yến còn luôn miệng gọi bé đáng yêu, còn nói những lời khó nghe để giễu cợt anh Tiểu Trì. Con bảo mẹ nó nhốt anh Tiểu Trì lại để dạy dỗ nữa. Cha nuôi, nhà mọi người đều dạy dỗ trẻ con như vậy sao? Dì Tào, dì có thể giải thích một chút không? À, Cố Đình Viên kết hôn muộn thật. Khi Cố Phương Trì chào đời, ông ấy đã 35 tuổi rồi. Không lâu sau khi người vợ qua đời vì khó sinh, Cố Đình Viên vốn không có ý định tái hôn, nhưng vì một sự cố ngoài ý muốn khiến ông ấy và dì Tào có mối liên hệ với nhau. Không lâu sau thì có Cố Yến. Dì Tào, chuyện này là sao? Tại sao Tiểu Yến lại nói những lời như vậy với anh trai mình? Đình Viên, em vừa đến đã thấy Tiểu Trì đang đánh Tiểu Yến. Cho dù Tiểu Yến có sai thế nào đi nữa, với tư cách là anh cả, cũng không thể ra tay tàn nhẫn với chính em trai mình như vậy chứ. Lời nói của dì Tào rất khéo léo lèo lái, hoàn toàn không nhắc đến những lời Cố Yến đã nói, trái lại còn đổ hết trách nhiệm lên đầu Cố Phương Trì. Vậy còn Cố Yến, tại sao lại có thể ra tay tàn nhẫn với các con vật nhỏ như vậy chứ?